chiếc ghế bên hồ ở Iceland. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Nếu đây là lần đầu tiên mọi người đến với kênh, đừng quên đăng ký và để lại bình luận ở cuối video, bởi vì hôm nay sẽ không phải là một câu chuyện drama, cũng không phải một vụ bóc tách gây tranh cãi như thường thấy. Mà đây là một câu chuyện rất lạ. Một câu chuyện về việc vì sao sau từng ấy thời gian, vẫn có những người chưa từng quên Vu Mông Lung. Giữa một nơi rất xa châu Á, giữa một vùng hồ lạnh của Iceland, vẫn có người lặng lẽ mang hoa tới cho anh. Mọi chuyện bắt đầu vào đúng ngày lập hạ, ngày 5 tháng 5. Một đoạn video được gửi tới và đã được cho phép chia sẻ lại. Trong video đó, một nhóm người hâm mộ của Vu Mông Lung đã tới Iceland để thăm chiếc ghế tưởng niệm đầu tiên dành cho anh ở nơi này. Điều đầu tiên khiến nhiều người chú ý không phải chiếc ghế, mà là sự chuẩn bị của họ. Trên người họ là áo in hình Vu Mông Lung. Trên tay họ là hoa, là bánh ngọt, là những tấm thiệp nhỏ được chuẩn bị rất cẩn thận. Họ không đến đó như một chuyến du lịch bình thường. Họ tới đó giống như đang đi gặp một người quen rất lâu năm. 3 bó hoa được đặt xuống cạnh chiếc ghế. Tất cả đều là những loại hoa mà theo lời kể, Vu Mông Lung từng rất thích. Trên những bó hoa còn có những tấm thiệp nhỏ. Một trong số đó có hình chim hạc. Mọi thứ đều được chuẩn bị rất có tâm. Điều đặc biệt là chiếc ghế này nằm ngay cạnh mặt hồ. Một mặt hồ rất rộng, rất yên tĩnh. Chỉ có gió và nước. Và điều kỳ lạ là trước đó, chiếc ghế tưởng niệm của Vu Mông Lung ở Singapore cũng nằm cạnh nước. Người kể trong đoạn video nói rằng Vu Mông Lung là người hỷ thủy, là người hợp với nước. Có lẽ vì vậy mà vô tình hay hữu ý, những nơi tưởng niệm anh đều nằm gần hồ, gần biển hoặc gần sông. Nhưng thứ khiến nhiều người chú ý hơn cả lại là câu chuyện phía sau chuyến đi này. Người thực hiện chuyến đi có tên là Kimmy. Kimmy kể rằng hôm đó cô mặc chiếc áo do cộng đồng người hâm mộ thiết kế riêng. Sau đó cô tới một tiệm bánh để mua bánh chanh. Trên chiếc bánh lại vô tình có những cánh hoa màu tím. Một màu sắc đã xuất hiện rất nhiều lần trong các hoạt động tưởng niệm liên quan tới Vu Mông Lung. Tiếp theo, Kimmy tới cửa hàng hoa để nhận những bó hoa đã đặt từ hôm trước. Rồi cô mang tất cả tới chiếc ghế bên hồ. Trong lúc sắp xếp mọi thứ, đã có khá nhiều người đi ngang qua và dừng lại trò chuyện với cô. Kimmy kể rằng cô nói với họ Vu Mông Lung là một người rất tốt. Một người từng làm rất nhiều hoạt động thiện nguyện. Và hiện tại, ở nhiều quốc gia khác nhau trên thế giới đều đã xuất hiện những chiếc ghế tưởng niệm dành cho anh. Sau đó xảy ra một chi tiết rất đặc biệt. Một người dân Iceland nói rằng hôm trước ông đã nhìn thấy những tờ giới thiệu về Vu Mông Lung được dán gần khu vực đó. Ông cũng nói rằng mình thường xuyên đi bộ ngang qua nơi này. Và ông để ý thấy hoa ở chiếc ghế luôn được thay mới. Điều đó có nghĩa là đã có rất nhiều người quay lại nơi này nhiều lần. Không phải một lần rồi thôi, mà là liên tục. Kimmy cảm ơn người đàn ông đó vì đã chú ý tới Vu Mông Lung. Và ngay lúc ấy, cô bắt đầu nghẹn giọng. Có lẽ bởi vì cô nhận ra rằng một người từng ở rất xa Iceland, chưa từng đặt chân tới nơi này lúc còn sống, giờ đây lại được những người xa lạ biết tới tên mình. Sau đó Kimmy đứng ở gần chiếc ghế và lặng lẽ quan sát. Rất nhiều người đi ngang qua đã dừng lại nhìn những tấm giới thiệu đặt ở đó. Có người còn lấy điện thoại ra quét mã QR. Và khoảnh khắc đó khiến Kimmy cảm thấy rất đầy lòng. Không phải vì nổi tiếng, mà vì cô cảm thấy Vu Mông Lung vẫn đang được nhớ tới. Đến khoảng 9 giờ 40 phút tối, Kimmy quay lại lần nữa để ngắm hoàng hôn. Ở Iceland, trời tối rất muộn. Khi mặt trời dần lặn xuống phía núi tuyết, trên bầu trời xuất hiện một lớp màu tím hồng rất nhạt. Một cô gái đi ngang qua đã giúp Kimmy chụp một bức ảnh đứng cạnh chiếc ghế của Vu Mông Lung. Và rồi một câu nói khiến rất nhiều người nhớ mãi. Phần màu tím trên bầu trời đó giống như Vu Mông Lung đang đáp lại mọi người vậy. Không ai biết điều đó có thật hay không. Nhưng ít nhất trong khoảnh khắc ấy, những người có mặt tại đó đều cảm thấy giống nhau. Rằng có một người dù đã rời khỏi ánh đèn sân khấu rất lâu, nhưng tên của anh vẫn đang được nhắc tới ở những nơi rất xa. Và có lẽ điều hiếm nhất không phải là nổi tiếng, mà là sau tất cả vẫn có người chưa từng quên bạn. Những người đi tìm ánh đèn trong đêm. Sau câu chuyện về chiếc ghế bên hồ ở Iceland, cộng đồng của Vu Mông Lung lại tiếp tục chia sẻ thêm một câu chuyện khác. Một câu chuyện nhỏ thôi. Nhưng càng nghe, người ta lại càng hiểu vì sao cái tên Vu Mông Lung vẫn chưa biến mất khỏi ký ức của rất nhiều người. Lần này, câu chuyện diễn ra ở Tân Trúc, Đài Loan, nơi đang có số lượng đèn công ích mang tên Vu Mông Lung nhiều nhất. Những chiếc đèn này không phải đèn trang trí, mà là đèn đường thật. Những chiếc đèn được cộng đồng người hâm mộ bỏ tiền nhận nuôi để phục vụ công ích.
Nhưng điều quan trọng nhất không phải là số lượng đèn, mà là những con người phía sau nó. Bởi vì sau khi việc lắp đèn hoàn tất, vẫn có những người tiếp tục âm thầm đi kiểm tra từng cây đèn một. Họ gọi công việc đó là tuần đèn. Một nhóm nhỏ được lập ra chỉ để đi tìm đúng vị trí những cây đèn đã được đăng ký. Sau đó chụp ảnh gửi về để xác nhận rằng cây đèn đó thực sự đã được lắp đặt. Nghe thì đơn giản, nhưng khi nghe kỹ câu chuyện, nhiều người mới hiểu công việc đó không hề dễ. Một người hâm mộ kể lại hành trình đi tìm cây đèn mang số đuôi 615. Chiếc đèn này nằm ở khu vực khá hẻo lánh thuộc Tân Trúc. Địa chỉ là đường Trung Hoa đoạn 6, hẻm 647, ngõ 137, số 6. Người nhận nuôi chiếc đèn có tên Vita. Hôm đó, người đi tìm đèn chạy xe vào sâu trong con hẻm nhỏ. Con đường càng lúc càng vắng. Xung quanh gần như không có ai. Nhưng dù đã chạy gần hết con hẻm, người này vẫn không tìm thấy số đèn 128.615. Đúng lúc ấy, một người đàn ông sống gần đó bước ra khỏi nhà và hỏi: "Bạn đang tìm gì vậy?" Người hâm mộ trả lời rằng mình đang tìm cây đèn số 128.615. Ngay sau đó, người đàn ông kia hỏi lại một câu khiến ai nghe cũng bất ngờ: "Là đèn của Vu Mông Lung đúng không?" Khoảnh khắc đó khiến người đi tìm đèn vừa ngạc nhiên vừa xúc động. Bởi vì giữa một nơi rất xa cộng đồng fandom, vẫn có người nhận ra cái tên ấy. Người đàn ông kia bật cười rồi nói: "May mà gặp tôi đấy, nếu không thì chắc chắn bạn không tìm được đâu." Ông sống ngay gần khu vực đó nên biết chính xác vị trí cây đèn. Sau đó, ông dẫn người hâm mộ đi tới tận nơi. Và điều đặc biệt là cây đèn ấy nằm ngay trước cửa nhà ông. Trên đường đi, người hâm mộ hỏi ông rằng có biết câu chuyện của Vu Mông Lung không? Người đàn ông trả lời rằng trước đó ông chưa biết nhiều. Ngay lập tức, người hâm mộ lấy khăn giấy và chiếc quạt có in hình Vu Mông Lung đưa cho ông xem. Lúc đầu, người đàn ông còn tưởng đó là áp phích của một ứng cử viên tranh cử nào đó. Nhưng sau khi nghe kể sơ qua câu chuyện về Vu Mông Lung, ông chỉ im lặng lắng nghe. Trong đoạn video được chia sẻ lại, người ta còn nhìn thấy hai chú chó Shiba Inu đứng gần đó. Chúng đứng rất yên, lặng lẽ nhìn người hâm mộ chụp ảnh cây đèn. Và với rất nhiều người theo dõi câu chuyện này lâu năm, hình ảnh ấy khiến họ nhớ tới hai chú chó từng gắn liền với Vu Mông Lung là Jambong và Phúc Lệ. Vu Mông Lung đang đi khắp thế giới. Có một câu nói rất lạ, rằng đôi khi một người rời đi rồi, hành trình của họ mới thực sự bắt đầu. Và với Vu Mông Lung, có lẽ điều đó đang xảy ra theo một cách không ai ngờ tới. Sau những chiếc ghế tưởng niệm và những ngọn đèn công ích, cộng đồng người hâm mộ lại tiếp tục chia sẻ thêm nhiều câu chuyện khác. Những câu chuyện rất nhỏ, nhưng càng nhỏ lại càng khiến người ta cảm thấy thật. Một trong số đó là câu chuyện mang tên đưa Vu Mông Lung đi du lịch. Nghe qua thì giống một câu nói đùa, nhưng với nhiều người, đó lại là điều họ đang thực sự làm. Một người hâm mộ mang theo hình ảnh của Vu Mông Lung tới Okinawa, Nhật Bản. Không phải một tấm poster lớn, không phải thứ gì quá cầu kỳ, chỉ là một chiếc quạt giấy nhỏ. Chiếc quạt đó vốn là món quà được cửa hàng tặng trong lúc du lịch. Nhưng sau đó, người hâm mộ này đã dán sticker hình Vu Mông Lung lên chiếc quạt, rồi mang nó theo trong suốt chuyến đi. Trong một bức ảnh được chia sẻ lại, chiếc quạt ấy được đặt cạnh bữa sáng. Phía sau là khung cảnh Okinawa mùa hè. Người chia sẻ bức ảnh nói một câu rất đơn giản: "Vu Mông Lung ạ, ăn sáng thôi." Nghe thì bình thường, nhưng rất nhiều người đã dừng lại rất lâu ở câu nói ấy. Bởi vì cảm giác nó không giống một hoạt động fandom thông thường nữa, mà giống như họ vẫn đang giữ thói quen trò chuyện với một người quen cũ. Người kể chuyện trong video nói rằng có lẽ bây giờ, Vu Mông Lung cuối cùng cũng có thể đi tới những nơi mà lúc còn sống anh chưa kịp tới. Bởi vì mỗi ngày đều có người mang hình ảnh của anh đi tới một vùng đất mới. Điều thú vị nhất là những món đồ in hình Vu Mông Lung trở thành một dạng vật truyền thông rất đặc biệt. Và bằng một cách rất tự nhiên, cái tên Vu Mông Lung lại tiếp tục được nhắc tới ở một nơi khác trên thế giới. Cũng trong khoảng thời gian đó, một hoạt động khác ở Đài Đông tiếp tục được nhắc tới rất nhiều. Đó là dự án đèn công ích tại Trì Thượng. Nhóm thực hiện dự án này tự đặt cho mình một cái tên khá thú vị: Đài Đông Trì Thượng 2 Mỹ Nam Kim Thành Vũ và Vu Mông Lung. Nơi đầu tiên bắt đầu hoạt động là Đại lộ Ba Lãng, một địa điểm du lịch rất nổi tiếng ở Đài Loan. Tại đây, hàng loạt cột đèn đã được gắn bảng hoàn tất. Video do một người hâm mộ tên A Tinh H12 chia sẻ cho thấy những con đường dài nối tiếp nhau dưới ánh đèn. Và theo thống kê lúc đó, toàn Đài Loan đã có khoảng 816 ngọn đèn công ích liên quan tới Vu Mông Lung. Và có lẽ điều đặc biệt nhất nằm ở chỗ tất cả những điều này đều được duy trì bởi những con người bình thường. Không phải công ty giải trí,
Không phải chiến dịch marketing, mà là những người vẫn đang âm thầm nhớ tới anh mỗi ngày. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết câu chuyện ngày hôm nay trên Hồ Sơ Bi Kịch. Nếu mọi người muốn kênh tiếp tục thực hiện thêm những video như thế này, đừng quên đăng ký kênh và để lại bình luận cảm nhận của mình phía dưới. Xin chào và hẹn gặp lại.